Xin chào mọi người, makeup ngày hôm nay chủ yếu sẽ tập trung vào phần mắt và môi với tông màu cam đất lấy cảm hứng từ chocolate. Phần nền cho makeup lúc này mình muốn làn da không quá bóng mà có bề mặt lì, ráo miệng nhưng vẫn tự nhiên nên mình sẽ dùng kem nền của Bobbi Brown. Sau đó dùng che khuyết điểm ở vùng dưới mắt và đồng thời highlight cho vùng da này luôn. Tiếp theo là vẽ lông mày với gel và định hình lại với chì kẻ để lông mày sắc nét và lâu trôi hơn. Mình sẽ dùng tông nâu đen để kết hợp với makeup look ngày hôm nay. Sau khi vẽ xong, mọi người nhớ dùng che khuyết điểm để viền lại xung quanh cho phần lông mày sắc nét hơn nhé. Lý do tại sao mình không phủ phấn ngay sau bước nền là do mình dùng má hồng dạng kem. Để tránh trường hợp má hồng bị bết thì mọi người nhớ lưu ý điểm này nha. Tán đều và rộng toàn phần gò má theo hướng xoắn ốc để màu má có thể tan vào da tự nhiên hơn. Sau đó mình sẽ set lại với phấn phủ dạng bột để khóa lớp nền. Sau bước tạo khối và highlight, mình sẽ make up mắt. Bạn mắt M01 này của Roman cực thích hợp cho make up look ngày hôm nay luôn. Đầu tiên mình sẽ dùng một màu cam đất nhạt để tán toàn bộ bầu mắt. Tiếp theo là nhấn vùng nếp gấp mí với màu nâu chocolate của Berry Bera. Và cuối cùng mình sẽ nhấn phần đuôi mắt trên và dưới với màu nâu cam đậm của Roman để tạo chiều sâu cho đôi mắt. Vì chút nữa mình sẽ gắn mi giả nên mình sẽ dùng chì đen kẻ một đường thật mảnh với đuôi mắt không quá dài. Sau khi gắn mi giả xong thì các bạn nhớ dùng bút kẻ mắt vẽ lại để điều chỉnh độ dài đuôi mắt cho cân xứng với mi giả hơn nha. Video hôm nay mình hơi tha một chút vì dùng tới tận 3 em má hồng. Đầu tiên thì mình đã dùng dạng kem rồi và bây giờ thì mình sẽ dùng một màu cam coral để tán theo chiều ngang từ vùng giữa má lan đều ra phần sống mũi. Sau đó mình sẽ dùng thêm một em má hồng thứ ba ở giữa má với tông màu đỏ đâu nấc để tạo điểm nhấn hơn.
Và cuối cùng là son. Mình sẽ dùng màu nâu cam đất của Gila tán toàn bộ môi, sau đó tán thêm màu cam nâu ở lòng môi nữa. Vậy là xong, mình đã hoàn thành make up look ngày hôm nay rồi đó. Mong là sẽ giúp được cho mọi người nhân dịp Valentine sắp tới với make up look này nha. Và đừng quên like và subscribe channel của Beach and Coffee nha. Tạm biệt. So many echoes of younger